Ok anh em, hôm nay thì mình sẽ nâng cấp cái con xe này lên nhé. Con xe này thì có một cái nhược điểm rất, nó cũng giống như con phây du, tương tự với con này thôi. Con này nó nặng cho nên là nó chạy ăn tải rất là nhiều. Động cơ nóng, EC nóng, khi mà hai thằng này nóng lên thì các bạn sẽ không thể nào chạy được nữa. Nó rất là khó chịu, cho nên các bạn chỉ chơi được một cục pin thôi. Nếu bạn có pin sơ cua thì cũng không thể chơi được, bởi vì khi bạn bỏ xuống nó nóng quá, nó không cho các bạn chạy tiếp. Thì đó là cái rất là bực mình với con xe này. Và hôm nay thì mình sẽ nâng cấp con này lên, và nâng cấp theo cái kiểu là chúng ta sẽ có thể chơi được lâu về dài, nâng cấp bền ấy, chứ không phải là nâng cấp theo kiểu phá. Trước đó thì mình đã dự định là cho con này lên động cơ 775, nhưng mà mình nghĩ như thế này thì không cần thiết. Như thế này thì con xe này nó sẽ tiếp tục banh á, nó không có chơi được nhìn lâu, nên là hôm nay mình sẽ nâng cấp cho nó bền hơn. Cho anh em nào đã mua con xe này thì có thể tham khảo theo cách này của mình nha. Ok, mình sẽ bắt đầu làm nha. Ở ngoài thì nó hơi ồn á, cho nên mình chỉ làm thôi, mình sẽ không nói. Cảm ơn các bạn.
Rồi như vậy là xong rồi các bạn. Ở đây gắn một cái quạt thêm một cái tản nhiệt của một con EC cũ nữa vô đây thì nó sẽ giải nhiệt tốt hơn. Con EC này chúng ta cũng có một cái quạt ở đây nữa, pin, RX, servo. Rồi cái này nâng cấp là ok đó, động cơ thì giữ nguyên, không lo đến cái việc là nó sẽ bị hư bánh răng, bởi vì động cơ với bánh răng của nó là đồ zin mà, cho nên là nó sẽ bền hơn rất là nhiều. Rồi bây giờ mình sẽ ra ngoài kia và test thử cho anh em xem con này chạy như thế nào nha.